we can have the class, the offline class, and in the class we will do the real experiment. It's not like watch the video. We will hands-on experiment, and if we can hands-on experiment, and I believe all of you will get much more experiences, and also you will have like many. I think you will recognize many knowledge and also many new things you will got from the experiment. Today we are do the experiment related to the photoelectric effect. This document I already uploaded on the CSD, so you can easy to find out in the chapter in the lesson 14. In the lesson 14, the fundamental laws of the photoelectric effects, and also in the CSD I have just checked from the preparation. There are nine students already submit the preparation, and I will tell Mr. Dat to check for you to note. Some students really, interactive, and also have the well preparation. So it will be count for your attendances in the class. With the photoelectric effect, so today we will changing a little bit for the teaching sequence. So we will begin with the video first. So the first two video, the first two video is the video for the photoelectric effect. So we will watch the video together, and then I will ask you some questions. Cô chia sẻ âm thanh ạ, tại nó hơi khó nghe ạ. With me for the first video, I forgot to click on the sound sharing, so maybe we will watch this video again. Xin chào tất cả các em, sau đây thầy sẽ giới thiệu với em thí nghiệm nghiên cứu hiện tượng quang điện ngoài. Thế thì trước khi mà giới thiệu dụng cụ thí nghiệm và cách bố trí tiến hành thí nghiệm, thì bây giờ chúng ta sẽ nói qua một chút về cái lý thuyết về hiện tượng quang điện ngoài lẫn điện hai. Thì chúng ta biết rồi, đó là khi mà chúng ta chiếu một cái bức xạ vào một cái tấm kim loại, thì chiếu bức xạ của kim loại, thì ở cái bề mặt của cái tấm kim loại này nó có thể là sẽ làm sao nhỉ? Sẽ xuất hiện một số electron gắn cam của trung tâm này đó. Nếu như bức xạ này có
lướt sóng đủ nhỏ thì nhạc sẽ ra hiện tượng có điện mạng. Thế thì nếu mà chúng ta đặt một cái tấm kim loại thứ hai, kim loại thứ hai đặt trên đó thì sẽ có thể có một số electron này bắn ra từ cái tấm kim loại thứ nhất là tấm kim loại A này. Tấm kim loại này thầy giải thích ở sẽ ra đi nhá. Thì một số electron là có thể tới tấm kim loại A. Thì những electron ở cái tấm kim loại K này, cái chữ K này sẽ mất electron thì nó sẽ mang được dương nhá. Và những electron đặt vào cái tấm kim loại K này có thể mang được điện thân. Nếu như mà nhiệt độ chiếu sáng và chúng ta để một cái thì ở đây ví dụ như ta đặt một cái vuông kế vào đây thì vuông kế nó sẽ chỉ một cái chỉ nào đó vuông kế đây nó sẽ chỉ nó chỉ nào đó thì hiểu thế đây. And now we will watch the next video, the continuous video. Thầy xin chào các em, sau đây thầy sẽ giới thiệu. Thì trên bề mặt của tấm kim loại này có thể sẽ đặt ra một số electron nhá. Mình có về đó tất nhiên là có thể đi nhiều hướng khác nhau để nhau đi xung quanh nhưng mà hầu hết là sẽ đi vô khác. Thì cái thí nghiệm đầu tiên này đã được S phát hiện khi một chiếu tia tử ngoại với độ sóng ngắn hơn độ sóng của tia của sáng tí vào một cái tấm kim loại là tấm kẽm. Thì trên cái tấm kẽm này nó sẽ mang điện dương bởi vì nó có hệ thống để nghiên cứu cái hiện tượng quan hệ ngoài một cách định lượng thì người ta sẽ sử dụng cái tế bào điện. Tế bào điện thì thực ra là gì? Nó là có cái tấm kim loại thứ nhất là cái tấm kim loại này cũng xa này. Tấm kim loại này người ta gọi là cathode. Tấm kim loại thứ hai nhỏ hơn để làm sao nhỉ? Để hướng những cái electron này thu những cái electron bán thải kim loại cathode này thì nó tạo thành cái vòng điện thì và trong thực tế thì hầu hết là các electron bật ra thì là vuông góc bề mặt là chiếm cái số lượng lớn nhất. Vì vậy cái tấm kim loại cathode này thông thường ta sẽ làm cao để nó vuông góc bề mặt. Cái tấm anode này là tại tầm cái cao đấy thì sẽ hiệu quả cái tế bào điện này là lớn. Và tất nhiên là cái cathode này, anode này sẽ đặt trong một cái ống thủy tinh hút trên không. Ống thủy tinh hút trên không thì không bị ảnh hưởng bởi những chất khí khác, bởi những chất khí thì quá trình electron đi vào cái các chất khí là sẽ gắn những khác. Vì vậy sau đó này người ta sẽ hút trên không cái thứ hai cái đầu này người ta sẽ với hai đầu cathode với chữ cathode to giữa hai đầu cathode và anode này người ta sẽ làm một hiệu như thế nào đó và để khảo sát cái dòng điện đó thì ta sẽ dùng một cái thực tế này là hai cái đầu của cái tấm của cái tế bào điện này người ta sẽ làm một cái vô ghép để đo hiệu như thế. Sau đó ở đây thì người ta sẽ dùng một cái
thể thế lớn cathode thì người ta mới lấy ra gọi là đặc biệt thế phẩm cho cái tế bào năng lượng này, vì nó làm cho cái quá trình dịch chuyển tới từ cathode đến anode dễ dàng hơn. Ngược lại nếu như chúng ta để cho anode năng lượng âm, cathode năng lượng dương tức là UKA sẽ lớn hơn không và UAK sẽ nhỏ hơn không ấy, thì lúc đấy người ta gọi là làm hiệu thế nên vào trong tế bào năng lượng này. Thế để có thể thay đổi cái hiệu thế như thế thì chúng ta sẽ sử dụng một cái đơn giản nhất là chúng ta sẽ sử dụng cái tuyến trạm như thế này. Chúng ta đặt đây một cái thế ở đây chúng ta sẽ có chúng ta có thể đặt đơn giản ví dụ như là chúng ta vào vị trí giữa cũng chẳng hạn nha. Thế còn đầu này là đầu trắng nha. Ví dụ vậy, đây là cái điện trắng, nó chỉ là em được chưa? Nếu như mà em ở đây trong trường hợp này thì U nhá, ở đây là U, ở đây U A, đây là U K, U A K, trong trường hợp này sẽ là sao này? Để nói trở lại đưa đi U A K trong trường hợp này là sao? Khả năng trong trường hợp ở vị trí này thì mang hiệu giá trị của thế là lớn hơn không, nhưng mà kiểu thế thoại. Còn nếu chúng ta dịch sang bên trái này thì là U A K sẽ là sao này? Nhỏ hơn không, đấy là mang hiệu thế định. Ví dụ là với cái khái niệm như thế này thì chúng ta có thể khảo sát được là mối liên hệ giữa cường độ điện và hiệu thế là như thế nào. Thế thì chúng ta đã biết sơ bộ cái đường trên mô đây của cái tế bào điện này nó sẽ. The first question I would like to ask you is what is the photoelectric effect? So prepare to turn on the camera to answer my question. What is the photoelectric effect? Prepare to turn on the camera and I will ask you. Anyone volunteers? So I volunteer, teacher. So the photoelectric is the phenomenon of injecting the electron formation by photons in the light. Photon of the light, yes. Yeah. So in the definition of the phenomenon, and do we need to mention any any characteristic of the light? I mean like the specific of the light. So we need to interest the energy of photon, the wavelength. The energies of photon. Yes, but do we need to mention like the characteristic and so for the phenomenon, and we can describe the phenomenon like when we using the light with the small enough of the wavelength. And then on the surface of the metal, there are some electron emission. So we have the phenomenon of the photoelectric effect. If you would like to read more about the some vocabulary and also the vocabulary for this
phenomenon, and you can you can open the book, the Cambridge, the IGCSE. So I think I already give you this book. So in this book, they have the definition of the photoelectric effect. So in here you can see that the photoelectric effect you can find out in the lesson 48. So in the here. So because at the beginning of the class, so I only give all the material of this lesson, like the textbook and also the video, and then you will research it by yourself and work in the group, and then we will come back to have the detail of this knowledge and also the experiment. So the first question I would like to ask you is talk by English to have the definition of the photoelectric effect. And the second question I would like to ask you is anyone remember that Mr. Professor Chet mentioned about the shape of the cathode and also the anode, and why we need to have the shape of the cathode and the anode like this. Anyone remember? Yes. So maybe later you could double check with the video again and listen carefully from Professor Chet to answer the question for the shape of the cathode and anode. And the next part, Professor Chet mentioned for us to the experiment to investigate the relationship between the UAK and also the current. So maybe the next part is for the experiment. So right now we can see what is the next. Đây là hiểu thể UAK. Đây là biểu đồ hình Y. Y là sẽ là kiểu của UAK bằng sự vô thể hạn. Thì khi mà UAK bằng không thì IAK tồn tại một giá trị Y không ở đó. Bởi vì sao? Thì thầy vừa nói rồi. Bởi vì khi mà có chiếu bức xạ là xảy ra hiện tượng có điện thì là bước sóng đến nhỏ bước sóng thứ hai. Thì cái electron đặt ra là một số các electron ta sẽ tới anode này. Vì vậy là sẽ tạo ra cái dòng điện trong cái dòng điện này. Tất nhiên cái dòng điện này nó gọi là dòng điện Y không, mặc dù là không có đạo điện thế là Y không. Nói chung là Y không này nó khác không, nhưng một cái độ lớn của nó chứ mà chúng ta làm hiện thì nó cũng sẽ rất là nhỏ. And right now, is the next question is when the UAK is equal to 0, and what is the current? What is the current? And the current in here it's shown on the diagram. The current is different from 0. So the next question is why? Why the I0 is different from 0. So you could think about it, and I don't need you to answer now. Just listen to the question. Thế khi mà tăng điểm thế UAK lên thì càng tăng nhiều điểm thế lên nhá, thì cái số lượng cái electron này đáng lẽ trên đây chỉ có một vài electron có thể đến được, đúng nhỉ? Một số các electron càng là các số khác, thì khi mà tăng điểm thế lên thì càng nhiều hơn cái electron, càng nhiều hơn cái electron mà tức là ta được cathode sẽ lên cái anode nhiều hơn nhỉ? Đấy, thì do đó khi mà UAK bắt đầu tăng nhỉ, thì Y tăng, UAK tăng, Y tăng thì lại nó giảm, tức là
ta nên điều chỉnh nha. Nhưng mà khi mà UAK tăng lên một cái giá trị nào đó, tăng một giá trị là tương đối lớn, thì toàn bộ các cái động ra trong một đơn vị thể làm từ cao tốc này sẽ như thế nào không bị thất thoát là lý thuyết là như thế. Thì lúc đấy là sao nhỉ? Lúc đấy thì chúng ta thấy là khi mà U tăng nhá, thì Y không tăng được nữa, nó toàn bộ là cái tơ nó bằng cái cao tốc nó sẽ đến hai đốt rồi đấy là chúng ta cái giá trị nó đến cao hai. Đấy là lý thuyết là như vậy, lý thuyết là như vậy. Nhưng mà thực tế thì không phải là tất cả các cái tơ nó đều có xu hướng là đi đến cái hướng bắt đầu đi đến hai đốt, một số là chéo như này, một số chéo xuống này. Để làm việc thế rất lớn thì nó thu hút được cái tơ mà nó không lúc đầu là không đi được hai đốt rồi. Để làm việc rất lớn ở đây đây. Vì vậy là không phải là chữ UAK lớn cái giá trị nào đó thì toàn bộ cái tơ nó sẽ đến đâu nha, không phải không về lý thuyết là như vậy, nhưng mà trong thực tế thì này chúng ta thấy là cái điều là không tìm được cái giá trị mà khi U với giá trị nào đó đi nó bằng số nhá. Thực tế thì nó sẽ có những sao sẽ rơi cam mà cũng đang đầu để tăng nhá, đoạn sau thì nó sẽ đang đó trận này đấy thì chúng ta đi vào được biết là đường cong sẽ ra như thế này nha. Rồi thế còn khi mà UAK mà nhỏ hơn thì sao? Tức là khi mà bạn tín hiệu thì thấy là ca tốc sẽ có thể thế lớn hơn ca tốc nha, và UAK nhỏ hơn thì cái lúc đầu này thì là Y không nó sẽ giảm dần nha. Khi mà đạt đến giá trị U đặt vào đó nhá, ở đây nó sẽ âm nhá. Đó thì là Y sẽ bằng không thì nhá, không bao giờ biết nữa. Nhưng mà chơi chúng ta là cái điểm Y không này nó là thực sự không, rồi nó phát hiện là cái U này sẽ rất khó, không biết là cuộc thí nghiệm này nó hiện không. Rồi bây giờ chúng ta phải là thí nghiệm nhìn vào cái điều này nha. Lúc đầu là sai, người ta đến cái giá trị U là nói lúc đầu thì là sai U thì cái giá trị là U ngưỡng là đó. So for the knowledge concept in this phenomenon, and it is not much more it's not much knowledge we need to mention in here. This one is one the type of the knowledge is related to the concept, and the concept is for the concept of the phenomenon, khái niệm của hiện tượng. And also we need to investigate the fundamental laws, những cái định luật related to the photoelectric effect, những cái định luật mà liên quan tới hiện tượng quang điện ngoài như thế này. Thì so right now is the time for you to watch the related video for the experiment. In terms of the experiment, Mr. Dad, do you need to guide the student to watch the video, or we will let the student work in the group first, and then we will come back earlier than the other class, and also we will investigate later, Mr. Dad. In order to for the student to finish the task 2 in time, so I think I would like to guide them through the to just one video about the apparatus to learn about the apparatus in English together, and then they can watch the other video about the procedures by themselves and finish all the tasks. Yes, so you mean like we will guide for the student for the apparatus only, and then they will see the experiment process by the yes. Yes, okay.
because the process is quite easy for this experiment. Yes, so I do agree, but I think we will have some question related to the phenomenon, and also yes, the experiment could be okay. Okay, so if you have watched the video at home, then you will know that the two videos here is about the basic concept of photoelectric. It's not really about experiment. So if you have known clearly about the phenomenon, photoelectric phenomenon, then you can skip the two videos here and start with the third video. So the third video is about the apparatus of the experiment. So we will watch it together. Thế thì để nghiên cứu hiện tượng quang điện ngoài thì chúng ta sẽ tìm hiểu cái dụng cụ thí nghiệm để trang bị cho trẻ phổ thông như sau. Để sẽ giúp đỡ gần để cho các em cùng theo dõi nhé. Cho các em nhìn được vào. Rồi, cái dụng cụ thí nghiệm của nó là như thế này. Trước hết đó là cái tế bào quang điện, nó nằm ở trong đây này. Đó, tế bào quang điện nó nằm trong đây. Thế bây giờ thầy sẽ tháo cái hộp này ra để cho các em nhìn cái tế bào quang điện cho nó hình thù như thế nào nhé. Tế bào quang điện này, cái dụng cụ thì nó tất cả nó nằm trong cái hộp này này. Trong là thể hiện trước hết đây là các em nhìn cái tế bào quang điện nó như thế nào, thực tế nó như thế nào. Tất nhiên là khi mà làm thí nghiệm thì chúng ta phải kín để chúng ta chỉ khảo sát được cái bức xạ mà chúng ta mong muốn, là không khảo sát được bức xạ nhiễu bên ngoài nhé. Okay, so firstly, like Mrs. Quyên has mentioned, I want you guys to describe the photoelectric cell here. After watching meter chat, I want one of you to describe the shape of the construction of the photoelectric cell here. So please watch the video carefully. Thế các em nhìn bên trong này, chúng ta có thể nhìn thấy cái tế bào quang điện, nó là gồm có hai cái miếng kim loại này, một cái miếng kim loại một cong cong này, các em có nhìn thấy không? Đây, cái miếng kim loại cong cong này, đấy, tấm đấy chính là tấm cathode nha, chính là cái cathode, chính là cái kim loại, cái cathode mà chứa cái kim loại, là một cái kim loại mà chúng ta cần khảo sát đấy, đấy nhỉ. Thì các electron nó có xu thế bật ra là vuông góc với cái bề mặt của cái tấm cathode này nhá, do đó nó sẽ có xu hướng hội tụ về tâm nhá, tâm của cái đường cong này nhá. Rồi do đó để ở tâm của đường cong đấy, để hứng cái electron bật ra đấy thì người ta sẽ, các em nhìn thấy có một cái dây mà người ta đặt, cũng không phải là chính xác ở tâm nhá, người ta có một cái dây ở chính giữa này đấy. Cái dây đấy là chính là cái dây anode nha, để thu lại các cái electron bật ra nhá, từ cathode đấy nhỉ. Cái dây anode này, cái điện cực anode này và cái điện cực cathode này, cái cực cathode và cái cực anode đây nó sẽ được nối qua cái dây dẫn xuống vào bên trong cái hộp này nhá, mặt phía dưới đấy nhỉ. Để xem em nhìn camera này có đủ nét không? Đấy, chúng ta nhìn được cái đường cong không? Cái đường cong của cái cathode này nha.
và cái dây anode ở trong lòng cái cathode này để hứng electron. Và tất cả thì sẽ được bao bọc bởi một cái lớp vỏ thủy tinh này nhá, trong suốt này để vẫn cho bức xạ xuyên qua được. Chắc là bằng thủy tinh, nghĩ chắc bằng thủy tinh hoặc bằng cái vật liệu. Nếu như mà bằng vật liệu cao cấp thì là thủy tinh thạch anh nhá, thì nó sẽ thủy tinh thông thường thì nó bị bức xạ từ ngoại, nó sẽ cản trở cái bức xạ từ ngoại nhá. Thế còn thủy tinh cao cấp là thủy tinh thạch anh ấy, thì nó sẽ cho tia từ ngoại đi qua nhá. Chắc là bằng thủy tinh thạch anh được chưa nhỉ? Lấy một cái sẽ lấy cái camera để quay từ trên dưới này, nhìn chắc là sẽ rõ hơn. Ở ngoài thực tế nó cũng bị bóng như này, nhưng mà nhìn 3D ở ngoài thì nhìn nó sẽ rõ ràng hơn một chút. Đấy là cái tế bào quang điện này. Okay, so this is our photoelectric cell. So I want one of you to describe that photoelectric cells as detailed as you can. So anyone volunteer? Thưa thầy thì Stop. You don't want to say something. Yes, you're very good when you volunteer, but you need to have the lecturer permission to express your opinions. Okay, so now we can answer the question. Dạ vâng, thì là khi mà con quan sát cái hình. You need to say it in English. You need to say it in English. Yes, teacher. The photoelectric cell consists of cathode and anode which related to each other with rope. Yes. So how about the shape of the cathode? Is there any thing special about the cathode here? The shape, cái hình dạng của cathode thì nó có điểm gì đặc biệt này? Smaller than it is bigger than anode. And is it a flat metal surface? Is that a flat metal sheet? Yes, it's larger, but anyone else? No. Here is a image of a cathode, and you see that it's not a flat metal sheet, right? It is a curved one. Cái này nó không phải là một cái tấm thẳng, đúng không? Nó không phải là một tấm thẳng. Mặc dù cái hiện tượng quang điện thì nó không nói gì về cái hình dạng của cái miếng kim loại cả, nhưng trong cái thí nghiệm này thì chúng ta thiết kế cái miếng cathode nó không phải là một tấm thẳng, thì tại sao nó lại như vậy? Nó là một cái tấm mặt hình cong, nó là một cái curve. I will ask another. Okay, so Mayan, can you hear me? Yes. Mayan. Okay, so can you explain why
cathode here is a curved metal sheet, not a flat surface. I think it can increase the number of electrons fired at the anode. Yes, it's right. But can you explain it more detailedly? I cannot. It's like a mirror, right? It's like a mirror. It's like a concave mirror, right? So it will convert the radiation. Right? It will like nó sẽ làm cho cái bức xạ nó hội tụ, giống như là một cái gương, nó làm cho cái bức xạ nó hội tụ lại, thì cái này nếu nó cong gương cầu lõm ấy, nếu nó cong vào trong thì nó sẽ làm cho các cái electron lúc bắn ra nó sẽ hội tụ lại cái anode hơn, nó sẽ có nhiều electron hơn, đúng không? As Mr. Check has explained. Okay. So, what is the outside? What is the cover of the photoelectric cell here, man? What is it made of? What is the shell of the photoelectric cell here? The material. So when you watch the video, you do not just watch the video, you have to take note about everything that is important. So when leadership is presenting about the apparatus and the characteristic of the apparatus, and you need to take note everything. So it is a way that you can finish the task in time. You always say that the video is too long and you do not have enough time. It's because you watch the video without doing the task. You need to do all the things at one time. You know, so khi chúng ta xem video, chúng ta không chỉ xem mà chúng ta phải ghi lại nữa. Chứ chúng ta không xem không. Ví dụ thầy chất nói đến cái đoạn nào thì chúng ta ghi và tắt lại. Ví dụ thầy chất nói là cái này nó hình cong thì chúng ta cũng phải nốt lại là cái đặc điểm cathode ở đây hình cong vì sao, thầy chất sẽ nói luôn lúc đấy, đúng không? Đây là thầy chất còn đã diễn giải hết cho tất cả các bạn, bởi vì đây là video để các bạn học online rồi. Nhưng tuần sau khi mà các bạn lên lớp, các bạn học trực tiếp thì tự các bạn phải nốt lại từng thứ một như vậy, và các bạn phải tự dự đoán xem là tại sao cái dụng cụ thí nghiệm nó lại có đặc điểm như vậy. Thì hoàn toàn có cái câu hỏi đấy ở trong cái nhiệm vụ của các bạn, đúng không? Thế thì khi chúng ta xem video chúng ta phải ghi lại luôn. Cái này thầy chất cũng nhấn mạnh là nó làm từ cái glass và cụ thể là cái thạch anh, đúng không? Cái thủy tinh thạch anh thì có thể là hơi khó, các bạn có thể search về cái từ. Nhưng mà ít nhất là chúng ta biết là chúng ta học được một cái kiến thức mới là đặc điểm là nếu cái glass thông thường thì nó sẽ không cho cái ultraviolet, nó làm nhiễu cái ultraviolet đi qua, đúng không? Trong khi cái thủy tinh thạch anh thì nó sẽ cho cái tia cực tím đi qua. Đây cũng là một kiến thức quan trọng cho cái môn thí nghiệm của mình, đúng không? Về cái dụng cụ thí nghiệm, tất cả những cái đấy các bạn đều phải nốt lại để các bạn học, chứ không phải các bạn xem khơi là cái đoạn này không quan trọng, nó có hết trong sách rồi. Những cái đấy hoàn toàn không có trong tài liệu của bạn, những cái cụ thể hơn như vậy. Đấy mới là những cái quý giá. Còn những cái có sẵn, ví dụ như là cái này gọi là cathode, cái kia gọi là anode, rồi kiến thức về hiện tượng quang điện ngoài nó có hết trong sách rồi, đúng không? Vậy khi bạn xem video này, cái quan trọng là những cái thầy chất thầy đang muốn nói với các bạn, thầy là một người có kinh nghiệm, thầy biết là cái đoạn nào quan trọng, cái đoạn nào thế được các thầy nói thì nó không chỉ có ích các bạn khi đi thi. Đó, xuống rồi. Ok, rồi chúng ta sẽ that mentioned, and I also have the question for you. So why we need to have the glass like this? Do we can have the photoelectric effect without the glass? I mean, like only the cathode and also the anode, and also we're using the ultraviolet. So why we need to have this one? And we mentioned we need to have the specific material for the glass.
and it may be expensive, maybe. So why we need to have this one? So any idea? So why we need to have the glass? How about we only have the cathode, we only have the anode, and then we have the ultraviolet light. Any ideas? So I mean, like, so we would like to mention, like, even when you watch the video, keep the critical thinking, tư duy phản biện. So if you can keep the critical thinking, and you will have raising many questions by yourself. However, the question needs to be like acceptable and also suitable with the situation. Yes. So think about the glass in here, and I mean, like, you just think and keep for the curiosity, tò mò, and also critical thinking to think about all the experiment. Yes, and maybe right now, Mr. Dak will continue with you. Yes. So think about Mrs. Quinn's question is, it might appear in your final exam. So this is about the photoelectric cell, and I want you to notice there is a circle hole here. So can anyone tell me what is the purpose of the hole here, and what can you call it in the experiment? So I can call it round hole. Round hole. Well, yeah, it's a circle hole, right? Yeah. But in the textbook, if you have read the textbook, then they will call it the aperture. Let me see, the aperture of light. Đây là cái gọi là cái cửa ngõ để ánh sáng nó đi vào ấy, thì người ta sẽ nói là aperture of light. Được chưa nhỉ? But if you do not know the word, then you can call it a circle or round hole. It's okay. But as I said, if you can call it with a science or the term, then it would be better. Okay? Or you can say the radiation, because it's not always right. It's not always light, right? It can be also violet, right? So it can be radiations. Okay. Okay. So what is the purpose of the hole here? Teacher, so I think the hole here to contributes to and so the for the pin of photon current concentrated on the photoelectric cell. Yes. So yes, it can. But if why don't we just don't have the box here, and we let the light come directly through the cathode without having the box and the aperture here? Tại sao chúng ta phải có cái hộp mà chúng ta không cho thẳng ánh sáng vào luôn? Vậy sao cái hộp có cái lỗ làm gì? Dạ thưa thầy, bởi vì cho vào hộp phải đảm bảo là nó không bị ảnh hưởng bởi ánh sáng từ môi trường. Yes, so we need to talk about the objectives of the experiment here. We want to investigate the relationship between the incident radiation, the intensity and the frequency of the incident radiation. So we don't want the other radiation from the surrounding light, from the light or the sun ray can affect our experiment. So we just want the radiation from the lamp, from the bulb, right? So we will have this box and the aperture of light.
And if you notice that it will have another small box here, so we can add the filter for the light, the filter, cái kính lọc sắt. Có một cái khe nhỏ này thì chúng ta cho kính lọc sắt nữa. If you want to get a specific, because as Mr. Chet mentioned, we do not have a monochrome light source. So if you want to compare the difference between the frequencies or with the filter, but the filter is not good enough, so there will be still some other frequency can come through the filter and affect the experiment. But in the lab condition, then it is acceptable to see the phenomenon, to see the, yeah. Okay. So we will look at the experiment from the outside, the apparatus from the outside. Yeah. Okay. So there will be several other apparatus here. So I want you to watch the video and give me the name of this apparatus, and tell this one, the two buttons here. What are these buttons? And then what is the characteristic of this circuit? Okay. So now we will watch the video together and then answer these questions. Nhưng mà chỉ thả có duy nhất một cái lỗ này, lỗ tròn ở đây này nhá, để bật cái đèn bên bên em nhìn lỗ tròn để hứng cái bức xạ mà chúng ta cần khảo sát vào. Đó, thì cái bức xạ đây chúng ta khảo sát ở đây chính là cái gì, là luồng ánh sáng nhá, luồng ánh sáng được phát ra từ cái đèn sợi đốt này nhá. Đó, cái này là sẽ quan sát cái đèn sợi đốt. Đây, cái đèn sợi đốt đây chỉ đèn sợi đốt thông thường thôi. Tháo đèn ra cho em. Này, đèn sợi đốt. Công suất đây. Các em nhìn thấy hiện thấy 220V 35W. Ống đèn sợi đốt. Ống đèn sợi đốt thì phát ra ánh sáng nhìn thấy nhá. Thì chúng ta biết rồi, bóng đèn sợi đốt thông thường thì nó chủ yếu là cái cường độ nó mạnh nhất là cái màu đỏ nhá, thì còn yếu ở cái màu tím nhá. Đó là cái hiệu quả của cái bóng của cái nguồn này cũng không phải rất là tốt nhá. Thế cái bóng đèn này thì với cái hiệu như thế 220V này, để cấp điện cho nó thì nó sẽ phát sáng. Ngoài ra nó sẽ có một cái chiết áp ở đây. Cái chiết áp ở đây lúc đầu nó có một cái công tắc này, em nghe tiếng cách này, đấy là phải bật lên, và khi mà càng vặn theo chiều kim đồng hồ thì cái cường độ sáng của cái nguồn phát ra, của cái bóng đèn phát ra càng mạnh. Chưa? Thế ngoài ra thì để cho cái quá trình khảo sát này tập trung vào cái bức xạ và cái tế bào quang điện này, thì những cái mạch điện này thì người ta để cho nó đơn giản hóa thì người ta đã mắc sẵn cho các em rồi nhá. Các em chỉ cần mắc ampe kế vào đây để chế độ micro ampe, bởi vì cái dòng điện này rất nhỏ. Thế còn vôn kế đặt ở đây nhỉ. Thế cái nguồn điện mà cấp cho cái tế bào quang điện này, nguồn điện cấp cho tế bào quang điện này trong cái mạch mà trên bảng lúc nãy thầy nói thì là sẽ sử dụng một cái nguồn một chiều nào đó, đúng không? Có xuất hiện động E kìa. Thì nguồn đấy chúng ta cũng không cần phải mắc vào trong cái thiết bị này nữa, bởi vì là nó đã được tích hợp bên trong này. Bên trong này nó đã cái nguồn điện 220 cấp gọi vào một đầu cấp cho bóng đèn này. Một cái phần khác thì người ta sẽ hạ áp xuống cái hiệu ứng thế khoảng 50V nhá. Các nhìn thấy là chỉ 50V này đây. Đấy. Để cấp cho cái tế bào quang điện này để chúng ta khảo sát được. Thế để thay đổi cái độ lớn của hiệu ứng thế, để thay đổi cái độ lớn của cái hiệu ứng thế cấp cho vào cái tế bào quang điện này nhá, thì chúng ta sẽ xoay cái chiết áp này nhá. Khi xoay về bên trái thì là giá trị là 0V, khi để xoay về bên phải cực đại thì nó cỡ khoảng gần 50V nhá. Đó.
còn để có thể mà đây u hãm có giá trị là một cái giá trị nhỏ nào đó, nhưng mà nó có cái UAK nó là bằng trừ của u hãm thì nó có giá trị âm nhá. Thì làm thế nào để khảo sát được cái UAK âm, tức là đảo dấu, thì chúng ta đảo dấu của hiện thế thì chúng ta sử dụng một cái chuyển mạch này nhá. Nó giống như một cái, nó chính là một cái công tắc 6 chân nhá. Nếu mà các em thường xuyên làm về điện tử nhá, thường xuyên làm các cái thiết bị về điện tử chắc các biết cái này, nó là một cái công tắc 6 chân, thì chúng ta chỉ cần là đảo nhá. Ở vị trí giữa là nó tắt này, ở vị trí phía trên thì nó là thuận, tức là UAK sẽ lớn hơn không. Thế còn để cái công tắc này, công tắc này vị trí dưới là UAK sẽ nhỏ hơn không. Từ nhà thì đầu tiên chúng ta phải khảo sát cái thuận nhá, thì chúng ta sẽ đạt được cái thuận này. Rồi. Thế còn để đo cái cường độ dòng điện, để đo cường độ dòng điện trong cái tế bào, đi qua cái tế bào quang điện này, thì chúng ta sẽ sử dụng một cái microampere nhá, sử dụng cái đồng hồ bản năng này để chế độ microampere nhá, để chế độ này microampere thì đó. Thế còn cái đồng hồ này nhá, thì chúng ta sẽ để đo hiệu hiện thế nhá, hiện thế một chiều nhá. Lọc sắc, kính lọc sắc thì chúng ta đã nói rồi nhỉ. Lọc sắc này chất lượng rất là kém nhá. Thì chúng ta có nhiều kính lọc sắc khác nhau, màu đỏ, đây là màu đen nhá. Màu đen thì nếu mà chúng ta chạm vào thì chạm hết bức xạ thì cường độ nó về bằng không. Đây là màu xanh, này là xanh lục nhá. Đây là màu xanh lá cây nhỉ. Thì đây là tùy từng nhà cung cấp thiết bị. Có nhà cung cấp thiết bị thì cho chúng ta những cái tấm kính lọc sắc chất lượng tốt, tức là ví dụ màu đỏ thì cho hầu hết là bước sóng màu đỏ, ánh sáng với bước sóng màu đỏ đi qua thôi. Màu xanh thì chỉ cho hầu hết màu xanh đi qua, nên màu đỏ thì không đi qua. Nhưng mà đây thì thầy thấy chỉ có hình như thì chỉ có tấm kính lọc sắc màu xanh này, chất lượng tốt này. Rồi. Okay. So let's talk about the other apparatus here. Firstly, about the light source here. I want to ask someone to describe our light source here. So, Minh Hằng, can you hear me? Yes. Okay, so can you describe the light source of the experiment? Để mô tả cái thằng điện này nó làm những cái đặc điểm gì không nhỉ? It has 220 volts. It's not. Yeah. Yes, you can continue. So I will give comments. So what is it? Is it the LED bulb? Nó đèn sáng. Nó là cái gì ạ? Yes, but in English, please. Bắp ạ, light bắp. Yes, it's a light bulb. Firstly, you have to say what is it. First, we all know that it's a light source. Nó là một cái nguồn sáng, đúng không? But there are many kinds of light source. It can be the sun ray. It can be
the LED bulb, or it can be the monochrome light bulb, right? So it is a light bulb that it will have its own characteristic. For example, the light bulb, it will mainly emit the visible light, and especially the red light. So basically, it's not really a good light source for the experiment, because we know that the condition for the photoelectric phenomenon is the frequency, right? So the red light frequency is not a good frequency for the photoelectric phenomenon to happen. But I don't know, maybe about the cost or the convenience of the experiment when they use the light bulb here. But Mr. Chet also says that it's not a good light source for the experiment because it mainly emits the visible light, especially the red frequency. Okay. But here we have a light bulb here. Okay. And it doesn't have 220 volt. Nó không có 220 volt. This is we know that it's a standard voltage and the standard power. Nó là cái hiệu điện thế và cái công suất định mức thôi. Còn cái hiệu điện thế của nó depends on us, đúng không? Chúng ta cho nó cái nguồn gì thì nó có cái nguồn đấy, còn kia là cái hiệu điện thế định mức của nó thôi. Chúng ta không gọi là nó có cái hiệu điện thế đấy, đúng không? Nó chỉ là cái định mức của cái đèn để nó hoạt động tốt thôi. Chúng ta biết là cái chỉ số ghi nó là như vậy. Okay. Rồi, so this is about the bulb. It's just a bulb, but we have a lot of things to say about it, right? And all of the things has been mentioned by Mr. Chet. And if you watch the video carefully, then you can answer all the questions. Okay. So this is a box. You can call it the base box. Okay. And the aperture light here. And this is the box that consists of the photoelectric cell. Okay, so I want to talk about this button. What is it? Renan, can you tell me what is it? Button. And what is it for? What is the function of this button? Yes, teacher. Okay. I think that it is the chỉnh tường độ sáng ấy. Yes, but it has a specific name. What is the name in Vietnamese? Do you know the name in Vietnamese? Potentiometer. Oh, yes. It's potentiometer. It's not sun because it doesn't have the letter N. It's just potentiometer. Nó một cái set up đúng không? Có rất nhiều cách để các bạn biết được cái này nó là cái gì. Một là các bạn xem thầy chất nói này thì các bạn sẽ biết nó là tiếng Việt. Và xem trong tài liệu các bạn sẽ biết cái từ tiếng Anh của nó. Okay, so it's the potentiometer. So yeah, what is the function again of the potentiometer here in English? Renan, can you tell me why we need to have a potentiometer here? We have potentiometer for the You have said it correctly in Vietnamese. just adjusted my intensity. Oh yes, it's correct. You can adjust the intensity of light. So why we need to adjust the intensity of light in this experiment? But we can
Kiểm tra cái Kiểm tra is verify or to test or to check. You need to try to say it in English. To verify what? verify the current. The what? The current. What is the current? Okay, anyone can help? Can I? Diệp, can you help? Excuse me, I think I can. No, I think I know. Yeah. I think we need to adjust the intensity of light. I mean that when doing the photoelectric effect experiment, we need to find out the current from the cathode to anode in different light and in different intensity of light. So I think that we can space, we can we can change the intensity of light when it's still in one frequency. The frequency. Yeah, we can change the intensity of light in one frequency. So the intensity of electric current, it will different too. It will change when we change the intensity of light. Yes, thank you. And we also can prove that the intensity of light doesn't relate to the conditions for the photoelectric to happen, right? Like even when we increase the intensity of light for a low frequency radiation, the photoelectric phenomenon still not happened, right? So yes, very good, Thủy. So if you want to answer the questions about the apparatus correctly, so you need to keep in mind the objectives of the experiment. We always need to read the objectives of the experiment first. Chúng ta luôn luôn phải đọc cái mục tiêu của cái thí nghiệm. Chúng ta làm thí nghiệm này để làm gì trước thì các bạn mới nghiên cứu đến cái bộ thí nghiệm, chứ bởi vì tất cả những cái thiết kế của cái bộ thí nghiệm, all of the design of the experiment, all of the apparatus of the experiment is to support the aim and all the objectives of the experiment. So if you do not know about that, so we cannot explain why it should be like this, why it should be like that. So always read the objective of the experiment first. Okay, so here we have a potentiometer to adjust the intensity of light, and the magnitude of the current, right? Okay, so yeah, we also have another potentiometer here. We have another potentiometer here. And what is it for? What is it for? Okay, I will go. Đinh Thị Thủy, can you tell me about the other potentiometer here? Yes. Okay. Potentiometer function adjust the magnitude of voltage. Yes. So which voltage? Can you tell me the voltage? Which voltage you can adjust? And why we need to adjust that voltage? Cái này là để chúng ta thay đổi cái hiệu điện thế nào này?
Okay, so you might know, I know that you know, but you don't know the word. Chúng ta sẽ thay đổi cái UAK đúng không? Nhưng UAK có lúc thì nó sẽ là cái hiệu điện thế thuận, có lúc nó là hiệu điện thế nghịch. Nhưng mà in English, we might not know. So one of the way that you can know that is to search on the internet, as I said, and you know that is related to the graph, right? So maybe you will search like photoelectric effect graph. Okay, explanation or something like that. So if you search on Google, and you will know the name of the voltage, the name of the potential here. Here you can know all the words that has been mentioned by Mr. Chet in Vietnamese, like the saturation current, or the collector plate potential, or retarding potential. Okay, so this is how we can know about the physical term, which is important for you because you need to teach the this subject in English. So maybe you know the word in Vietnamese, but it's not enough for you to be able to teach the subject in English, right? So you need to do the research all the time about the terms. Okay, if you do not know this, okay, so we will come back. Yes, so we will adjust the retarding or the you can say the unknown potential. But we mentioned, so can you tell me if we want to change the directions of the voltage, what would we use? If we want to change it from the retarding potential to the collector potential, then what would we use? Cái này nó chỉ dùng để thay đổi cái độ lớn thôi, nó không thay đổi được cực âm dương. Vậy thì chúng ta sẽ dùng cái gì để thay đổi cực âm dương ở đây này? Chúng ta sẽ dùng cái công tắc ở đây đúng không? Chúng ta sẽ dùng cái switch ở đây to reverse the current. Đấy, nó là cái công tắc 6 chân. Đấy, thì chất đã nói rồi đấy. Okay, so this is about the apparatus, and the other is quite easy because you have known about them, like the multimeter here, the multimeter, or you can call it specifically the ammeter and the voltmeter, right? And it's a fixed circuit for this experiment. Nó là một cái mạch cố định cho cái thí nghiệm này rồi, nó không được, right? So yeah, it's a fixed circuit for the photoelectric phenomenon, and we have the wire here to connect the multimeter to the circuit and the filter, right? So this is all about the apparatus, and yes, you might not have enough time to watch the video before the class, but at least next week when you come to the class offline, you need to read from me the text, the document here, to know about the apparatus before the class. You might not need to watch all the video, but you need to read at least for me, firstly, the function of the experiment or the objective of the experiment here, and then the components of the experiment, and note down the word that you do not know before the class. Okay, I don't want in the next lesson you don't know anything about the apparatus and the word and the function of the experiment. It's just like one page,
of the document, so please read it before the class, okay? And about the procedure, you can also read it before the class if you have time. So now you will watch the procedure by yourself and finish all the tasks too. Mrs. Quinn, can you give them the deadline for the task two? For the task 2, and I think they can finish the task 2 in this morning, I think, because it's not much the video. But do you want to have some time to talk about part 3, or they will use the rest of the time for the task 2? So maybe I will give you 2 hours to finish the task 2, and then we will come back the class at 11:30. So right now you can work in the group and discuss. However, you need to submit the individuals report, the experience report. So just only have the space for you to discuss as usual. Yes, so right now is the time for you. So before you work in the group, any question or any suggestion? So after you finish task 1, and we will have 30-minute I and Mr. Dat will ask you some questions related to operators, related to the experiment procedure, and maybe the other question related to how we can teach the student in the class with this lesson, with this concept. Yes, so I will break our room for you. We have five group. Nhóm 1 là có những bạn nào nhỉ? Có Huyền Anh Hằng ạ. Nhóm 2. Nhóm 2 là có 2 bạn Quỳnh ạ. Rồi, nhóm 3. Nhóm 3 là Linh Chi và Mai Anh ạ. Rồi, nhóm 4. Nhóm 4 là Đinh Thủy và Thùy Trang ạ. Bạn Trang hôm nay xin phép nên là hôm nay chỉ có Thủy. Nhóm 5 là có Việt và Thu Thủy. Bạn Mai Anh là nhóm nào nhỉ? Mai Anh cùng nhóm với bạn Linh Chi ạ. Nhóm 3. Rồi. Rồi sẽ có 120 phút nhá. Rồi các bạn vào phòng đi,